Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với Couple Channel. Sau video gần đây nhất trên kênh, có lẽ rất nhiều người trong chúng ta đã lặng đi một chút, không phải vì buồn, mà vì nhận ra rằng một chặng đường thật sự đang dần khép lại. Vậy nếu một ngày, chúng ta không còn nhắc đến bác Quân Nhất Tiêu mỗi ngày nữa, thì điều gì sẽ là thứ chúng ta nhớ nhất? Có phải là những viên kẹo ngọt nhỏ bé, khiến chúng ta từng thức trắng đêm để phân tích? Có phải là những lần tim đập nhanh, chỉ vì một ánh mắt, một nụ cười thoáng qua? Hay là những ngày mà cả fandom như bùng nổ, cùng vui, cùng buồn, cùng bảo vệ hai con người mà mình chưa từng gặp? Hai con người đó là Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác. Hai cái tên tưởng chừng chỉ là những nghệ sĩ trong giới giải trí, nhưng lại vô tình trở thành một phần ký ức rất sâu trong cuộc đời của rất nhiều người trong chúng ta. Nhưng có lẽ sau tất cả, thứ chúng ta nhớ nhất không phải chỉ là họ, mà là chính chúng ta của những năm tháng đó. Một phiên bản từng rất nhiệt huyết, từng dám tin, dám yêu, dám dành trọn thời gian và cảm xúc cho một điều gì đó. Bác Quân Nhất Tiêu không chỉ là một cái tên. Đó là câu chuyện được viết nên từ Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác. Và cũng là câu chuyện được viết nên từ chính chúng ta. Là một đoạn ký ức, là một phần thanh xuân mà sau này, dù cuộc sống có cuốn chúng ta đi đâu, cũng không thể lặp lại lần thứ hai. Và có lẽ vì thế, chúng ta không thật sự sợ kết thúc. Chúng ta chỉ sợ quên mất cảm giác đã từng yêu thích một điều gì đó sâu đậm đến như vậy. Nhưng đừng lo, vì những điều thật sự quan trọng sẽ không biến mất. Nó chỉ chuyển sang một hình thức khác. Giống như cách mà dù hôm nay Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác không còn đứng cạnh nhau trên cùng một sân khấu, thì trong ký ức của chúng ta, họ vẫn luôn tồn tại theo một cách rất riêng. Giống như cách chúng ta vẫn đang ở đây. Không còn như xưa, nhưng cũng chưa từng rời đi. Và rồi, có một câu hỏi mà không chỉ fandom của chúng ta, mà bất kỳ fandom nào rồi cũng sẽ phải đối diện. Tại sao, ai rồi cũng sẽ rời đi? Ngày chúng ta bắt đầu, mọi thứ đều rất đơn giản. Chỉ là thích một người, rồi dần dần thích thêm một người nữa. Và rồi vô tình trở thành một phần của một cộng đồng. Chúng ta từng nghĩ rằng điều đó sẽ kéo dài mãi mãi. Nhưng rồi cuộc sống thay đổi. Công việc, gia đình, áp lực. Thời gian không còn cho phép chúng ta thức đêm chỉ để xem một video vài phút. Chúng ta không còn đủ năng lượng để tranh luận, để bảo vệ, để chiến đấu như trước. Và thế là rất nhiều người rời đi một cách rất lặng lẽ. Không phải vì họ hết yêu thích, mà vì họ đã trưởng thành. Trưởng thành không phải là quên đi. Trưởng thành là biết đặt những điều đó vào một vị trí phù hợp hơn trong cuộc sống. Và điều đẹp nhất là, dù có rời xa, họ vẫn giữ lại một phần ký ức. Một bài hát, một cảnh phim, một cái tên. Chỉ cần một điều nhỏ thôi, cũng đủ để kéo họ quay lại với cả một bầu trời kỷ niệm. Có thể chỉ là một hình ảnh của Tiêu Chiến, hay một khoảnh khắc của Vương Nhất Bác, cũng đủ để khiến trái tim chúng ta rung lên như những ngày đầu tiên. Vì thế, nếu bạn vẫn đang ở đây, hoặc nếu một ngày bạn không còn xem video thường xuyên nữa, thì cũng không sao cả. Fandom không phải là nơi giữ chân ai đó mãi mãi. Nó chỉ là một nơi mà khi bạn nhớ, bạn có thể quay về. Và Couple Channel sẽ luôn là một nơi như vậy. Sau tất cả những gì chúng ta đã cùng nhau trải qua, có một điều mình bắt đầu suy nghĩ nhiều hơn. Tại sao con người luôn cần một ai đó để tin vào? Đó có thể là một thần tượng, một cặp đôi, một hình mẫu lý tưởng. Không chỉ trong fandom, mà ngoài cuộc sống, điều này xuất hiện ở khắp nơi. Chúng ta tin vào Tiêu Chiến vì sự kiên cường. Chúng ta tin vào Vương Nhất Bác vì sự kiên định. Và chúng ta tin vào bác Quân Nhất Tiêu vì đó là nơi hội tụ của những điều đẹp nhất mà chúng ta từng muốn tin. Nhưng rồi, khi thời gian trôi qua, chúng ta nhận ra rằng điều quan trọng không phải là chúng ta tin vào ai, mà là chúng ta đã từng có khả năng tin một cách chân thành như vậy. Và khi một biểu tượng dần lùi lại, không có nghĩa là niềm tin đó biến mất, nó chỉ chuyển sang một nơi khác. Có thể là một câu chuyện mới, một lĩnh vực mới, một góc nhìn mới về thế giới. Và có lẽ, đó cũng chính là lý do mà từ bây giờ,
Couple Channel sẽ bắt đầu kể thêm những câu chuyện khác. Những câu chuyện không còn chỉ xoay quanh một cặp đôi, mà rộng hơn là về con người, về thế giới, về những điều đang diễn ra xung quanh chúng ta mỗi ngày. Có thể là những biến động kinh tế, những câu chuyện về giá vàng, giá dầu, những sự kiện đang làm thay đổi thế giới, hoặc những kiến thức, những sự thật thú vị mà trước đây chúng ta chưa từng để ý. Đây là một hành trình mới. Nhưng điều mà chúng mình muốn giữ lại không phải là chủ đề, mà là cảm giác. Cảm giác được lắng nghe, được đồng hành và được cùng nhau hiểu thêm về một điều gì đó, dù là quá khứ hay hiện tại. Nếu bạn đã đi cùng mình suốt chặng đường này thì mình tin rằng bạn sẽ hiểu, và mình cũng hy vọng chúng ta vẫn sẽ tiếp tục đồng hành với nhau, chỉ là theo một cách khác. Và bất cứ khi nào bạn muốn quay lại, những video về Bác Quân Nhất Tiêu, về Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác vẫn sẽ luôn ở đây, được giữ lại trong một danh sách phát riêng, như một góc ký ức mà chúng ta có thể mở ra bất cứ lúc nào. Cảm ơn bạn vì đã ở lại. Và cảm ơn bạn nếu bạn quyết định tiếp tục đi cùng mình trong chặng đường sắp tới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện mới của Couple Channel.蓝湛，好，都看好，然后哎，上，下包来，起，上火，你们换过来是吗？咱弄啊。把鱼竿拿过来，我们鱼竿玩乱啊！现在这谁的吧？咱的。媳妇又再用针线干的是吧？啊，一边一个。好，来高脚扒过来，可以了。那带关系了。洗不打，哎，我哪骂人啊？骂你什么？我只是说，草皮的。哎，蛇在哪里啊？在这儿。植物是绿色的，代表着幸福、快乐的地方。哎，我喜欢绿色的茶，像你喜欢的茶，帽子喜欢。没什么。这故事我带了干嘛？I'm sorry。明神会吧？新序部。给你拿张纸吧吗？嗯，一样。这样，现在这边。哇，他妈是吓人。看肉。来，哦，这种场面你也拍，你是人吗？这鼻通哎，泰国的，第一次停给你的，他才给我的。要一点就我找太阳偷渡了。香港给的可能不一定是从鼻子的。哇，你人戏要不要这么好啊？你吸一下，你试试，动脑子的好不好？这个好，你要试一下吗？要插进去的哦。是的嘛，深那入嘛。你来。我刚刚不就是这样吗？没有。好，不要用了，我不要用了。